Trong video trước, chúng mình đã làm về đảo Trường Sa lớn, hòn đảo quan trọng của quần đảo Trường Sa của Việt Nam. Và trong video hôm nay, các bạn hãy cùng 5 phút thôi tìm hiểu thêm về một thực thể nữa của quần đảo Trường Sa, đó là đảo đá Tiền Nữ, nơi đón bình minh đầu tiên của cả nước. Trước khi bắt đầu, các bạn đừng quên bấm thích và đăng ký kênh nha. Điều kiện tự nhiên. Đá Tiền Nữ là một dạng san hô vòng thuộc cụm Trường Sa trong quần đảo Trường Sa thuộc chủ quyền của Việt Nam. Hiện Việt Nam đang kiểm soát đá Tiền Nữ như một phần của thị trấn Trường Sa thuộc huyện Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa. Đá Tiền Nữ cách cảng Cam Ranh 694 km, cách đá Tốc Tan 64 km về phía đông và cách quần đảo Palawan của Philippines chưa đầy 300 km. Đá Tiền Nữ là thực thể nằm xa nhất về phía biển đông trong các thực thể mà Việt Nam đang kiểm soát tại quần đảo Trường Sa. Bãi đá có hình dạng tam giác với chiều dài ba cạnh là 3,3 km, 5,5 km và 6,7 km. Chiều dài lớn nhất trên đảo đá là 6,8 km, trong khi chiều rộng tối đa đạt 3,3 km. Tổng diện tích của đá Tiền Nữ là khoảng 10 km vuông. Khu vực phía trong đá có lòng hồ dài khoảng 4,2 km và chiều rộng khoảng 1,7 km. Đá Tiền Nữ là một vành đai san hô khép kín. Khi thủy chiều xuống, sẽ có những gò san hô nổi lên, tập trung nhiều ở phía bắc và phía đông bắc của bãi, và toàn bộ phía ngoài có thể lội bộ xung quanh được. Đá Tiền Nữ mang đậm dấu ấn thời tiết, khí hậu, thủy văn của quần đảo Trường Sa. Mùa khô từ tháng 2 đến tháng 4, trên đảo không có mưa. Còn mùa mưa kéo dài từ tháng 5 đến tháng 1 năm sau, và ngày nào cũng có mưa, dông tố thất thường, thậm chí có ngày lượng mưa đo được đến 300 mm. Trong một ngày nắng đẹp, từ trên nhà lâu bền trên đảo, chúng ta có thể phóng tầm mắt ngắm nhìn trọn vẹn cảnh biển của bãi đá Tiền Nữ với những dạng san hô hiện lên trong làn nước trong xanh và kết lại thành một hình vòng cung tuyệt đẹp như chính cái tên của đảo. Cái tên Tiền Nữ gắn liền với truyền thuyết. Khi xưa biển Đông quanh năm nổi sóng gió, trời thương những con tàu bè nhỏ ra khơi trong vô vọng, nên sai một nàng tiên bay đến giữa biển. Có nàng tiên ở đó, dòng gió cũng thổi thét gào, trời biển cũng hiền hòa hơn. Nơi nàng tiên bay xuống hình thành một bãi cạn, người ta gọi là bãi Tiền Nữ. Do nằm ở phía đông của đất nước và ở múi giờ thứ 8, nên mặt trời mọc ở đây sớm hơn ở đất liền 1 giờ, tức là ở trên đảo sẽ sớm hơn 1 giờ so với Hà Nội. Chính vì vậy mà Việt Nam chúng ta trải dài trên 2 múi giờ chứ không phải 1 múi giờ như mọi người vẫn nghĩ. Bình minh trên đá Tiền Nữ được cho là đẹp nhất trên quần đảo Trường Sa vì khoảng cách và màu sắc nhìn mặt trời rất gần. Đời sống của cán bộ chiến sĩ trên đá Tiền Nữ. Hiện nay, đá Tiền Nữ đã được xây dựng nhà ở kiên cố, vững chắc, có hệ thống năng lượng gió, năng lượng mặt trời, góp phần nâng cao đời sống vật chất, tinh thần cho cán bộ, chiến sĩ trên đảo. Đảo cũng đã được trang bị máy thu hình, hệ thống trạm thu sóng của Viettel, trạm phát tín hiệu vệ tinh của Đài Truyền hình Việt Nam đã giúp cho cán bộ chiến sĩ cập nhật kịp thời những thông tin trong nước và thế giới. Trên đảo có tủ sách, báo và một tủ sách pháp luật với gần 1.000 đầu sách và trên 20 đầu báo các loại. Là nơi xa nhất của đất liền, nhưng cán bộ, chiến sĩ đá Tiền Nữ với tình yêu biển, đảo luôn gắn bó đoàn kết, khắc phục mọi khó khăn, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao. Với những người lính ở những đảo nổi trong quần đảo Trường Sa thì những loại cây như cây bảng vuông, cây phong ba là những lá chắn sóng gió hiệu quả, tạo cảnh quan, tạo bóng mát. Nhưng ở đảo chìm như Tiền Nữ, xung quanh chỉ là san hô, ở giữa là một công trình quân sự kiên cố, thì để có được màu xanh, cán bộ chiến sĩ nơi đây chỉ có thể trồng cây trong chậu. Trên đá Tiền Nữ, cán bộ và chiến sĩ nuôi nhiều chó. Những chú chó trên đá Tiền Nữ nổi tiếng bơi giỏi, có thể bắt cá khi thủy chiều xuống. Chó ở đây không những thân thiện với khách từ đất liền ra thăm, mà nó còn được huấn luyện để theo chân các chiến sĩ đi tuần tra, canh gác và bầu bạn, giúp lính đảo bớt nhớ nhà. Với tinh thần cả nước vì Trường Sa, các cán bộ, chiến sĩ trên bãi đá luôn nhận được sự quan tâm ủng hộ cả về vật chất và tinh thần của Đảng, Nhà nước, các bộ, ban, ngành, đoàn thể, nhân dân và kiều bào ta ở nước ngoài. Đây là nguồn động viên to lớn, ủng hộ tinh thần cán bộ, chiến sĩ đang ngày đêm canh gác nơi đầu sóng ngọn gió của Tổ quốc. Ngoài ra, cán bộ, chiến sĩ trên các đảo Tiền Nữ cũng đã làm tốt những công tác dân vận, tổ chức khám và cấp thuốc miễn phí cho ngư dân, hỗ trợ ngư dân về nước ngọt, rau xanh và một số nhu yếu phẩm khác. Qua đó, bãi đá đã thực sự trở thành điểm tựa vững chắc cho ngư dân vươn khơi bám biển. Vị trí chiến lược án ngữ phía đông.
Là thực thể nằm ở cực đông của Tổ quốc, nên đá tiên nữ có vị trí chiến lược, đảm nhận nhiệm vụ phát hiện các mục tiêu đầu tiên từ xa tới, và cùng với các đảo như Trường Sa lớn, đảo Đá lớn trong quần đảo Trường Sa tạo thành lá chắn sườn phía đông bảo vệ Tổ quốc. Đảo Đá Tiên Nữ có vị trí rất quan trọng, nằm trong khu vực 3 của quần đảo Trường Sa. Từ Đá Tiên Nữ đến các bãi đá khác như Tốc Tan, Núi Lè, Phan Vinh và một số đảo ở phía nam của quần đảo Trường Sa khá dễ dàng. Vì vậy rất thuận tiện cho việc trao đổi thông tin, gặp gỡ, tiếp xúc giữa các đảo, và là địa chỉ tin cậy của ngư dân các địa phương ra đánh bắt hải sản trong khu vực này. Xung quanh đảo có nhiều loài hải sản như cá ngừ, cá mú, cá chắp, tôm hùm, rùa biển, dễ đánh bắt, khai thác, chế biến, phục vụ cho nhu cầu trong nước và xuất khẩu. Từ cuối năm 1987, tình hình khu vực quần đảo Trường Sa trở nên căng thẳng. Trung Quốc đưa nhiều tàu chiến đến hoạt động trong khu vực quần đảo. Đảng ủy và Bộ Tư lệnh Quân chủng Hải quân xác định phải nhanh chóng tổ chức lực lượng đóng giữ thêm một số đảo, bãi đá ở Trường Sa. Giữa mùa biển động, vượt qua sóng to gió lớn, ngày 25 tháng 1 năm 1988, tàu HQ613 của vùng 4 Hải quân đã đưa lữ đoàn 146 và trung đoàn công binh 83 đến đảo Tiên Nữ, dựng nhà cao chân và tổ chức bảo vệ đảo. Tới cuối năm 2021, đầu năm 2022, Việt Nam đã ưu tiên tiến hành bồi đắp, nâng cấp đá Tiên Nữ thành đảo nổi thứ 11 của nước ta trên Biển Đông. Những hình ảnh vệ tinh cho thấy đá Tiên Nữ đang được tiến hành bồi đắp ở phía đông, cách điểm đóng quân cũ khoảng 3 km. Với những hình ảnh hiện tại thì chưa thể xác định được hình dạng hòn đảo nhân tạo như thế nào. Tuy nhiên, những dải cát san hô, trầm tích đang được tập kết dọc theo bãi đá dài tới 1.100 m, chiều rộng chỗ lớn nhất xấp xỉ 320 m. Do khu vực biển quần đảo Trường Sa thường xuyên có bão xảy ra, nên bên cạnh việc san lấp, bồi đắp, Việt Nam cũng xây dựng các bờ kè xung quanh. Đây là một chiến thuật hiệu quả, giống như đánh chắc, tiến chắc trong điều kiện thiếu các trang thiết bị quy mô công nghiệp như của Trung Quốc. Với kết cấu bê tông cùng các dải đá san hô khép kín, tạo thành lòng hồ có độ sâu lý tưởng. Có thể trong thời gian sắp tới, chúng ta sẽ có được một trung tâm hậu cần nghề cá tiếp theo tại đây. Thậm chí, trong tương lai không xa, khu vực này còn có thể có một sân bay. Nếu điều đó xảy ra, thì viễn cảnh du lịch ra đá Tiên Nữ là rất khả thi. Vì mỗi người dân Việt Nam luôn muốn được đến thăm một phần lãnh thổ thiêng liêng của Tổ quốc. Xung quanh đá Tiên Nữ có đá Núi Lè và đá Thuyền Chài, hiện đều được mở rộng kênh dẫn nước từ bên ngoài vào lòng hồ bên trong thực thể và trở thành 2 âu tàu tự nhiên cho tàu thuyền neo đậu. Do đó, việc Việt Nam biến Tiên Nữ trở thành một âu tàu sẽ giúp chúng ta có tới 3 âu tàu tự nhiên, đáp ứng nhu cầu neo đậu, tránh trú cho một lượng lớn tàu cá của ngư dân hoạt động trong khu vực biển quần đảo Trường Sa. Từ đây có thể tạo nên điểm tựa vững chắc cho ngư dân tự tin vươn khơi bám biển dài ngày, không lo ngại các cơn bão nhiệt đới ập đến bất ngờ. Qua đó tạo lợi thế cho công cuộc đấu tranh và giữ gìn chủ quyền theo cách thức chiến tranh nhân dân. Phát triển sự hiện diện thường xuyên của bà con ngư dân cũng là phát triển khả năng trinh sát của ta, khi mà những tàu cá này chính là tai mắt của cơ quan chức năng trong việc phát hiện những hành vi vi phạm chủ quyền của Việt Nam. Đảo Tiên Nữ cũng là một trong không nhiều các thực thể dạng san hô mà Việt Nam đang kiểm soát, có diện tích trên 10 km². Tiên Nữ, Thuyền Chài và Núi Lè kết hợp lại sẽ tạo ra các âu tàu có diện tích rất lớn, đủ sức neo đậu các loại tàu cá lớn và một số loại tàu chiến của Việt Nam trong trường hợp cần thiết. Ngoài ra, rìa san hô phía đông của đảo gần như là một đường thẳng, quá hoàn hảo để chúng ta xây dựng sân bay thứ 2 tại quần đảo Trường Sa. Ngoài ra, đá Tiên Nữ cũng là một trong 9 thực thể có hải đăng trong quần đảo Trường Sa thuộc chủ quyền Việt Nam. Hải đăng giúp cho tàu thuyền đi đúng hướng, không bị mắc cạn hay vướng vào đá ngầm. Việc xây dựng những ngọn hải đăng này theo luật pháp quốc tế là trách nhiệm của mỗi quốc gia có biển, vừa là cột mốc khẳng định chủ quyền của Việt Nam, được cơ quan quỹ đạo quốc tế và Hiệp hội Báo hiệu Hàng hải quốc tế ghi nhận trên hải đồ quốc tế. Trạm hải đăng Tiên Nữ được xây dựng theo ứng dụng công nghệ mới, nằm trên móng trọng lực đặt trên đá san hô tự nhiên. Phần trạm và tháp đèn có kết cấu dầm vững chắc, cao hơn 22 m, đèn có tâm sáng ở độ cao 20,5 m. Tầm hiệu lực sáng ban ngày là khoảng 26 km, còn ban đêm là khoảng 28 km. Đèn hoạt động độc lập giúp tàu thuyền đi qua vùng biển Trường Sa nhận biết được hải phận và hướng đi của mình. Vừa rồi là một số thông tin về đá Tiên Nữ. Các bạn thấy thực thể này của quần đảo Trường Sa có vị trí chiến lược như thế nào? Hãy để lại ý kiến xuống phía bên dưới để mọi người cùng biết nha. Xin chào và hẹn gặp lại.